Bé Bo Channel xin chào tất cả các bạn. Hồi nãy thì bé Bo mới vừa tắt xong á, thì bây giờ thì bé Bo sẽ trộn cái này lên luôn nha, để cho nó không dính tay luôn. Trộn này lên thì hơi cực chút xíu, thì nãy mình trộn thì nó không có dính tay một cho lắm. Thì đây thì làm bột của mình thì sẽ cho vô lên, tại nó quá dính mình sẽ trộn đều vô luôn ha, tại nó quá dính nè, trời dính quá trời dính luôn. Mà lam này cực kỳ đẹp, quá dính, nhưng mà hiện bây giờ thì cái Bo phải xử lý nó bằng cái tay. Mà what the hell, sao nó dính hoài vậy ta? Thì đây, tay tầm lưng của bé Bo cực kỳ lem lũi, đen đuổi. Chắc bé Bo phải thả hết bịch bột này vô á. Đây, bột nha. Đây các bạn, nó đã lên bong bóng rồi. Trời ơi trời, làm tính là làm trong mà hết trong luôn, bột không sao trong nổi. Trời, mà như sữa vậy đó, làm sữa văng quá. Xúc bịch bột lại nha. Trời, những tay đi nè, thấy ghê luôn. Thì đây các bạn, thì làm này chắc nó không có thành công ha. Làm sữa văng quá đi mấy chế ơi. Đây cái tay với Bo hãm họa luôn, thì sẽ rửa sạch với nước, khuấy chậm chà cho đều, chín bột quá chừng. Bây giờ sẽ cho ít nước rửa chén vào để cho nó không có dính. Nước rửa chén nó không dính tại nó có chất trơn á. Đây, nó không có dính luôn ha. Đây các bạn, thì nó có chất trơn của nó, để gì nó không dính. Bây giờ mình sẽ thay thế cái muỗng này, tay nè, tại cái muỗng kia đã yếu ớt. Sao bột trơn quá vậy? Đây, giống làm bánh không? Giống làm bánh quá trời luôn các bạn. Làm này nó bị điên hay cái gì vậy rồi. Thì đây, làm thôi các bạn, mình chịu thua với nó thì mình còn một cách mình chưa chịu thua, thì các bạn sẽ đón xem. Rải bột dưới đây, thì nhào nó luôn, rưới bột vô cái bàn để cho nó không dính bàn, cho dính bột thôi. Mình sẽ thả vô luôn. Không có sao. Đó, làm là mình phải nhào nó mới thành công. Vừa nhào vừa cho bột nha. Đây là hồ.
Slam thì cần thành công mà nó dính quá chừng luôn. Slam á, Slam mà cái gì kiểu gì là sai rồi, sai sót, không phải Slam rồi. Kìa nước mà không có nước. Sorry phải cho bột vào nha. Đừng các bạn nhớ đeo bao tay vàng để nhào nha. Bây giờ thì sẽ cho nước vào để nhào. Thì nó gần hết chín tay rồi. Rất là dính tay và rất là mỏi nách. Phải nhào tới nhà nó điên khùng lại xong rất là mỏi nách luôn ha. Quy lấy giờ bịch bột Quy ở đâu nè, rải dưới đây, rải vô cục Slam, rải vô rải được rồi ít thôi. Slam thì cần rồi như kẹo chỉ luôn. Đổ nước vô không? Không cần. Slam đang nhiều bây giờ nó thành ít luôn rồi. Ta xuống rửa tay tắm luôn nha. Công phu cực kỳ mỏi nách luôn. Bi happy cho mỏi. Slam nó bị điên rồi. Đây á thì mình sẽ thấm vô nha, được cái cho Slam chảy trứng vàng, Slam được chảy luôn. Đây các bạn, thảm họa, một cái thảm họa kỳ lớn lao. Cần hết dính tay rồi. Ơi chết bây rồi. Mình nấu quách tỉnh hết luôn. Như con heo quách để heo. Đổ bột nữa không? Không cần. Đây tém qua ha.
làm mà nãy giờ các bạn ơi, chắc làm này nó không thành công quá. Còn không. Còn ông thì cái nói câu đó. Thì đây thì mình sẽ lấy da cực kỳ dễ. Đây thì bây giờ sẽ cho ít bột vào, trộn đều vô, đó, trộn gì nè. Chưa ít bột lại. Mua 2.000 một năng mà tưởng thành công. Làm bột luôn rồi mấy chế ơi. Bây giờ còn cách hò quá vậy hò thầy nó biết mua thuốc mua đồ giá ủ má đâu bỏ thí ho. Đây Nó gớt rồi mình bo. rồi mới tắm bộ đồ quyền bộ đồ của tôi. Như kẹo kéo vậy á các bạn ơi, có ai giống kẹo kéo không? Ăn kẹo kéo không? Kẹo kéo cho bé quay channel làm đây. Bây giờ bé bo sẽ tém cái cục này xuống ha. Ô mai trái chuối nó đã chảy xuống chân bé bo rồi. Rồi bye bye các bạn nha, các bạn đừng làm theo nha các bạn, bye bye. Bi bấm giùm Bi, bấm thoát đi. Nút. Thoát. Đó. Ở đâu? Vuông á.